quay lại với phần 4 matcha hành giờ ở Adelaide của mình. Ok, chỗ đầu tiên tụi mình sẽ đi tới đó chính là Yukodo. Chỗ này mới mở vài ngày trước thôi, mọi người đi chung mình nha. Ấn tượng đầu tiên của mình về quán đó là decor rất là đẹp. Trong quán mọi người có thể ngồi bàn thấp để uống cà phê hoặc là ngồi ở bàn cao để có thể ăn, và có cả khung ngoài trời nữa. Ok, bây giờ mình sẽ uống thử nha. Với ngưỡng matcha đầu tiên thì mình đã hút lên một cái gì đó ở dưới đáy của ly, nhưng thực ra là sô cô la trắng đó mọi người. Quán sẽ có hai loại matcha latte, đó là signature hoặc là classic. Mình đã gọi classic và lúc mình uống thì lại có sô cô la trắng nên là khá thú vị. Mình nghĩ nếu sô cô la trắng có thể hòa tan vào được matcha latte thì sẽ rất là ngon đó. Mình có quay lại Yukodo để thử signature matcha và cloud matcha của quán. Signature hay classic matcha của quán đều có sô cô la trắng. Rất tiếc là sô cô la trắng trong signature matcha vẫn không hòa tan, cho nên uống vẫn còn khá là lợm cợn. So với signature và classic matcha thì mình thấy coconut matcha ngon hơn rất là nhiều. Lớp kem muối uống với matcha nước dừa tuy khá là mặn, nhưng mà khi khuấy đều rồi thì sẽ rất là cân bằng và vị cũng khá là ổn nữa. Chung quy là đồ uống ổn, nhưng mà để quay lại thì mình sẽ chọn món matcha nước dừa. Matcha và sô cô la trắng có vẻ không phải là một cái combo mà mình thích lắm. Let me call the please. Nhà xíu vậy. Ok, thì bây giờ mình đang ở French. Có một cái shop bán matcha với nước mía, cho nên là mình mới mua thử để uống. Thì đó là cái ly matcha nước mía mà đang được làm của mình đúa. Nhìn pha ok lắm mọi người. Người thấy ngồi không được mà. Nhưng mà đầu không? Thôi bé uống thử coi. Ngon không? Lạ quá hả? Ngon. Cũng ngon nữa. Cái ngọt cũng dữ. Cái này là sự kết hợp giữa nước mía với lại sữa đậu nành với lại matcha. Cái màu matcha rất là ok nha. Thấy cũng lạ. Mà nghe mùi nước mía không? Chủ yếu mùi nước mía. Nhưng mà ác vị matcha rồi. Mà nó ngon, cũng ngon. Dạ, tôi thấy sơ mấy hiệu bánh chai. Mà rất là thiên ngọt hơn. Mà cũng ngon nha. Màu legit với trời. Quá trời quá đất người luôn. Ngồi một biển. Là nó có cái store luôn. Vui vậy. Ngồi cách. Đây là mọi người, mình đang ở một cái quán tên là One to Go. Mình đã đến đây để thử matcha. Thì đây là hai món matcha mình đã gọi, một cái là taro matcha mới ra của quán, với lại một cái matcha bình thường thôi. Matcha bình thường trước nha. Đầu tiên từ cái màu rất là đẹp, màu xanh xanh mướt luôn. Ok, bây giờ mình uống mọi người. Matcha mình gọi là không có bỏ syrup hay đồ gì, nhưng mà nó có ngọt sẵn rồi. Mình nghĩ là có bỏ kiểu syrup đường vô, nhưng mà nó ngọt vừa phải. Nếu mà ít ngọt tí xíu thì sẽ ngon hơn đó, nhưng mà vậy cũng ok. Matcha kiểu trắng nắng nhẹ nhẹ thôi. Cái màu nhìn đẹp cực. Ok, bây giờ mình sẽ thử qua cái taro matcha chia 3 tầng để đẹp. Hút lên toàn là cái trà rộ bên dưới. Nói chung là do cái vị khoai môn nó khá là đặc trưng, cho nên là nếu mà uống matcha thì nó sẽ hơi ác một tí xíu. Cái đồ này khá là ngon, nó không có ngọt quá mà nó cũng vừa đủ luôn á. Matcha ở đây bỏ khá là nhiều. Quán này là bỏ hộp kính cho nên khá ok luôn. Nó bảo quản matcha nó sẽ không được tốt nên bỏ trong cái hộp trong suốt. Ngoài hai cái món matcha này ra thì mình thấy là quán có bán peach matcha mọi người, matcha với mứt đào á, kiểu như là có cà phê rồi có matcha, tiramisu matcha nữa mọi người. Nếu được thì mình sẽ quay lại để thử tiếp. Thì ngoài bán nước ra thì quán có bán đồ ăn nữa, kiểu đồ chay á, mình có gọi thử bún bò thấy khá là ok. Đây là matcha bingsu, có red bean với lại mochi. Phải nói đây là matcha bingsu ngon nhất mình từng ăn ở Adelaide luôn. Rất là đậm trà, vị matcha sẽ thơm nhẹ mùi rau củ, có tí chát và đắng nhẹ. Trong menu thì sẽ có hai size cho bingsu, đó là một size vừa hoặc là size lớn. Mình đã gọi size vừa và khẩu phần ăn sẽ đủ cho 2 người luôn. Mày ăn cái cục mochi này chưa? Một jasmine tea. Đây kem muối ngon. Ở đây cũng có cà phê muối nữa. Đã
tại giờ quán khá là đông luôn, để đến giờ ăn giờ khoảng 6-7 giờ. Nó quay lại cái chỗ binh su mình nữa là có họ đồng một cái matcha latte màu xanh rất là uy tín, nhìn thấy mình gọi như bình thường thôi mọi người, mình gọi là một matcha latte với coffee. Rất là đậm trà, ngọt, cũng vừa đủ nữa, có độ chất nhẹ. Mọi người nhìn cái màu xanh này đi, quét là mình đã từng ăn bingsu ở đây rồi và bingsu khá là ngon luôn. Mình thấy matcha latte của quán ở trên Instagram rồi nên mình cũng muốn thử và thực sự không có thất vọng là mọi người, ngon lắm. Bingsu Thái như tì á. Hello mọi người, bây giờ tụi mình sẽ đến một chỗ matcha mới mở hôm nay luôn, ở ngay trên city của Adelaide luôn. Chỗ đó tên là Chanoa, nghe nói là matcha rất là xịn. Mình thấy trên Instagram nó vậy nhưng mà để xem. Bị nước cái lý rồi. Cái này là matcha với coconut milk. Ngon lắm trời, ngon. Mình có gọi thêm một cái hojicha nữa nhưng mà với soy milk ngay trên city luôn. Hôm nay mình lên hình rồi bé ơi. Cái này là hojicha, mình mua chung với matcha luôn. Một matcha với bột hojicha ở đây là xịn. Hôm nay một matcha ngon, có kia matcha ở trong. Có được không? Đẹp ngon. Nó kiểu ngọt. Trong các món mình đã từng thử ở Chanoa thì có thể nói mình rất là thích cái kem matcha này. Kem matcha ở đây rất là đậm trà, ăn cùng với các topping như là mochi trộn với bột đậu nành, đậu đỏ. Mặc dù là matcha latte ở Chanoa cũng khá là ok, nếu có quay lại quán thì mình sẽ chọn món kem matcha này để ăn vì mình rất là thích cái sự đậm trà này. Có đổ vô luôn, có cái matcha nữa thì mình cũng đã gọi đây thì cũng ok. Mình gọi matcha với coffee. Matcha cũng không phải là quá xuất sắc mọi người, cũng là bị đắng cái hậu vị một tí xíu. Có loại mong mọi người mong cũng được thôi nhưng mà cái form nó không có được thơm cái mình hay mấy cũng được mà không có thơm bằng cái mà mình uống ở mà mình không có nhỏ trà. Ngon mọi người, rất là cái độ ngọt nó vừa phải thôi, với là mọi người thấy cái màu xịn. Lại tìm thêm một chỗ bán matcha latte ở city rất là ngon. Ngoài ra thì chỗ này có bán dessert của mọi người, các loại bánh ngọt, rồi matcha, có hojicha nữa. Chỗ này mình thấy khá là rộng rãi, nhân viên trước decor khá là dễ thương, mọi người đã thấy. Matcha latte này mình cũng gọi cái ốc hơi tiếc mà nó hơi nhỏ một tí xíu, nhưng mà nó to hơn là thì quán có bán strawberry matcha cho nên mình sẽ thử xin ha. Nên mình đi khá là sớm, 9:12, khá là sớm luôn. Sáng nay mình có việc á, nên bây giờ mình ra cặp rất sớm. Mình cũng muốn thử strawberry matcha của quán luôn. Trời má ngon quá má ơi, không bị quá ngọt, có bưởi dầu rất là thơm.
siêu thơm luôn, những có vị matcha khá là đậm, chín trên 10 luôn á. Tại vì mình thấy có nhiều chỗ bán matcha nó không có đậm vị, cho nên mình review những cái bước trước thiên về mùi sữa hơn. Quay tay còn uống thấy ngon quá cho nên mình mua thêm một ly trái cầu quay để cho người yêu mình. Thì cái ly nó bự hơn nhiều, các bạn uống trái cầu quay sẽ ok hơn, tại vì nó sẽ to hơn. Kiểu Việt Nam á, mình hay ngồi ở ngoài quán cà phê, mình làm này làm kia, làm tròn bèo ở bên đấy uống cà phê để mà làm việc cái mùi không có cắm lâu được, nhiều nhất là cắm được khoảng 2 đến 3 tiếng thôi. Thì cái quán cà phê này mình thấy khá là ok luôn, nó có cái vibe, cái ngồi thoải mái, cũng rộng rãi, xong rồi đủ mà ngon nữa, giá cũng ok. 7,5 đồng cho một cái ice matcha bình thường, 9 đồng cho một strawberry matcha. Cái size nó hơi nhỏ, hơi mắc cái strawberry matcha, nhưng mà mình thấy giá thị trường bây giờ khoảng vậy, 8 đến 10 đồng cho một strawberry matcha. Ở Adelaide là vậy, thì Sydney cũng vậy, khá là chất lượng, mình thấy là đáng tiền. Mình hay gọi là oat milk, full cream milk thì cũng có 8,5 đồng hay sao, thì chắc là 0,5 đồng cho alternative milk. Trong city nó rất là dễ đi lại, mình cũng rất là thích cái không gian ở đây luôn mọi người. Cái view ổn, buổi sáng ngồi chill thực sự luôn. Lưu ý nhỏ là quán đã thay đổi giờ hoạt động nên là sẽ không mở vào buổi sáng nữa nha mọi người. Đương nhiên là mình đã trở lại quán và thử món Hojicha Latte ở đây. Mình phải công nhận là quán pha matcha hay là Hojicha Latte gì cũng ngon hết, vì quán cho rất là nhiều bột luôn. Mọi người có thể thấy cái ly Hojicha Latte của mình nó đậm cỡ nào, rất là đậm trà luôn mọi người, cực kỳ ngon luôn. Nếu mọi người có ở trên Adelaide CBD thì hãy đến quán này mà uống đi, không hề thất vọng luôn á mọi người. Thì cái matcha này mình mua là ở Chinatown. Oh my god, nó hơi đổ rồi. Cái quán mình mua gọi là Leisure Tea, quán có khá là nhiều đồ uống ngon luôn. Leisure Tea giống như quán trà sữa vậy mọi người, mà mình thấy có matcha latte nữa nên mình cũng mua thử luôn. 50 đường matcha latte with oat milk. Cho nó cũng có bán bánh nữa thì mình thấy là matcha latte thì mình sẽ ăn thử luôn. Mình thấy cũng được, ok đó mọi người. Hiện tại thì rất là có nhiều người đi ngang qua. Bây giờ đang là 1 giờ, mà mình thấy rất là nhiều người đi qua lại ăn trưa, cũng vui. Cũng nhộn nhịp, không biết là HRT xài matcha gì nhưng mà thấy rất là ok. Mọi người có thể thấy cái màu là gì cũng được, tức là cho rất là nhiều bột. Ngon rồi. Cái vị matcha thì không có đậm lắm nhưng mà bánh này rất là ngon, rất là thơm mùi bơ sữa. Nó so sweet. Bữa thử matcha này thành công. Hôm nay mình đến Shanxi Patisserie để ăn bánh với uống matcha nè mọi người. Quán mới mở trong vòng năm 2024 thôi, nhưng mà mình biết đến quán vì cái món matcha cannoli đó mọi người, cho nên là mình cũng muốn đến thử. Nhưng mà rất tiếc là lúc mình đến thì quán đã sold out toàn bộ cái matcha cannoli rồi. Khá là tiếc, nhưng mà chắc chắn mình sẽ quay lại để thử món này. Matcha latte của quán có vẻ khá nhiều sữa, nếu mà cho nhiều bột matcha hơn và giảm lượng sữa lại một tí xíu thì mình thấy sẽ ngon hơn. Mình cũng có thử qua Mont Blanc và cả bánh tráng miệng vị xôi xoài rất là ngon luôn. Và mọi người muốn đến một cái chỗ có dessert, có nước ngon, Shanxi Patisserie chắc chắn sẽ là một lựa chọn ok đó. Hôm bữa mình có đi một pop-up có Shanxi Patisserie và có thử món matcha cannoli luôn. Mình rất ấn tượng với nhân matcha bên trong vì rất là đậm trà và có một chút đắng. Mình có quay trở lại quán một vài lần sau đó nữa. Khác khen cho quán là matcha latte đã được pha ngon hơn rất là nhiều luôn. Mặc dù là ly lớn hơn lần đầu mình uống nhưng mà sữa với matcha rất là cân bằng, cho nên là uống sẽ rất là đậm trà, cũng ngon hơn nữa. Mình cũng có dẫn bạn mình ra đây uống cà phê chill chill và bạn mình khen là cái vibe của quán này khá là giống những quán cà phê ở Việt Nam. Nếu mọi người muốn đổi gió thì có thể ra quán cà phê này để làm việc nha, rất là ok đó. Điểm đến tiếp theo đó chính là Mascavado. Mình đã từng có ấn tượng rất là tốt với matcha latte ở Mascavado, cho nên hôm nay mình đến đây để mà thử matcha baked cheesecake của quán. Không có bị ngọt luôn á, thì cái lại nó được creamy, rất là vừa miệng luôn. Lần đầu tiên mình ăn matcha baked cheesecake của mọi người, mình biết tại sao nó trend rồi, nó nổi rồi, rất là dễ ăn, rất là ngon. Quán tiếp theo đó chính là Hello Stranger, và đây là một quán gần Chinatown. Mình cũng khá là ưng matcha latte ở đây luôn á mọi người. Matcha latte của quán khá là creamy và có một sự đắng nhẹ. Có thể quán đã cho một chất tạo ngọt nào đó như là syrup đường, nhưng mà độ ngọt rất là vừa phải và uống rất là cuốn luôn mọi người.
Ngoài ra thì quán cũng có strawberry matcha và mình cũng đã mua takeaway 1 ly. Đối với mình thì matcha latte vẫn nhỉnh hơn nha. Coco Matcha chưa bao giờ là hết hot và đã cập bến ở Chảo Bistro, một chi nhánh mới ở Chinatown, và mình cũng đã thử luôn. Rất tiếc là mình không ưng Coco Matcha của quán lắm vì foam khá là ngọt và matcha có vẻ hơi tanh so với khẩu vị của mình. Đây chỉ là một trong những sự lựa chọn của quán về các đồ uống thôi. Vì quán không chuyên về matcha nên mình cũng thử cho vui thôi, nên là cũng sẽ không quá khắt khe đâu. Hello mọi người, thì bây giờ mình đang ở một quán cà phê mới trước đây. Mình thử matcha latte. Chỗ này dễ thương đó mọi người nhìn cái decor thấy khá là dễ thương luôn á. Mình thấy trên bảng ghi là ceremonial green matcha nhưng mà có vẻ cho hơi ít matcha. Vẫn ngon cho. Mình có cho vanilla pump, cái mùi matcha nó thơm. Mình nghĩ nếu mà không cho syrup vô thì nó không có ngọt nha. Syrup vô hơi ngọt một xíu nhưng mà vẫn ngon. Ở đây cũng có strawberry matcha đó mọi người. Quán nói là sử dụng sữa dâu, không phải là strawberry puree. Cái này cũng không có được đổ vào ột milk, cho nên mình uống matcha latte thường. Tổng thể mình thấy khá là ok. Bây giờ mình mới biết quán này, mặc dù quán này mở khá là lâu, nhưng mà nhìn qua mấy cái tấm mình cũng khá là hấp dẫn luôn. Quá dễ thương. Ở trong đây là một cái arcade đó mọi người. Tại cái hồi mình đi Melbourne á thì mình có uống Uji matcha rồi và mình rất là ấn tượng luôn. Chỗ mình uống mình cảm thấy wow, Uji matcha thực sự ngon luôn. Cái quán nó pha cũng ngon lắm. Nên lúc mà mình thấy MK2 có Uji matcha là gọi liền luôn mọi người. Có 3 loại matcha mà quán quảng cáo là Uji matcha, organic Uji matcha và ceremonial. Quán không hỏi mình order. Có vẻ như là quán không bỏ nhiều bột cho lắm cho nên là nó không có đậm trà. Nãy nhân viên cũng có hỏi mình là muốn bỏ đường hay không thì mình nói là không có bỏ đường, hiện tại là không có ngọt luôn mọi người. Matcha mình nghĩ là không có chuyên lắm, không được ngon như mình kỳ vọng. Ok, mọi người có thể tham khảo một trong những quán matcha ở ngay Adelaide CBD luôn. MK2 sẽ là một trong những quán đó. Với ấn tượng là sẽ không đậm trà đúng không mọi người? Ngon quá bạn. Dạ, Hojicha là vậy mà.